Tên tôi là An. Tôi là người Việt Nam. Tôi sống ở Hà Nội. Hà Nội là thủ đô của Việt Nam. Hà Nội rất đẹp. Hôm nay là thứ hai. Tôi thức dậy lúc 7 giờ sáng. Tôi ăn sáng ở nhà. Tôi ăn phở. Phở rất ngon. Tôi uống cà phê. Cà phê Việt Nam rất thơm. Tôi đi làm bằng xe máy. Công ty tôi ở gần Hồ Hoàn Kiếm. Tôi làm việc từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Tôi có nhiều đồng nghiệp. Họ rất thân thiện. Buổi trưa, tôi thường đi ăn cơm với bạn. Chúng tôi ăn ở một quán gần công ty. Tôi thường ăn phở. Có hôm tôi ăn bún. Thức ăn ở đây rất rẻ và ngon. Tôi ăn cơm với thịt và rau. Tôi chỉ uống nước lọc. Tôi không uống nước ngọt có ga. Tôi thường đi làm về nhà lúc 6 giờ tối. Sau đó, tôi nấu cơm cho gia đình. Gia đình tôi có 4 người. Bố, mẹ, em gái và tôi. Chúng tôi ăn tối cùng nhau. Sau đó, chúng tôi xem tivi cùng nhau. Trước khi đi ngủ, tôi đọc sách một chút. Tôi hay đi ngủ lúc 10 giờ tối. Thank you for listening to this Slow Vietnamese stories. To have more access to stories, let's download the app First Speak. You also can practice your pronunciation and your listening skills on the app. See you there. Tạm biệt.